Konnichiwa, mình là Dương. Lần này thì mình sẽ đến một sự kiện đáng chú ý của nghệ thuật đương đại và nhiếp ảnh thời trang ở Sài Gòn. Đó là sự kiện ra mắt sách và triển lãm tác phẩm của anh Dũng Vô. Sự kiện và artbook lần này có tên là Xuân Hạ Thu Đông. Nếu bạn chưa biết về anh Dũng Vô thì anh là một cái tên uy tín trong làng thiết kế từ rất lâu, và sau này anh cũng trở thành một người quan trọng trong làng thời trang Việt Nam khi trở thành giám đốc sáng tạo cho hai tạp chí lớn là L'Officiel Việt Nam và Elle Việt Nam. Anh cũng là nhiếp ảnh gia đã tạo dựng nhiều bộ ảnh thời trang gây nức lòng giới mộ điệu. Tính đến thời điểm này, trong suốt chặng đường của mình, anh đã xuất bản một lượng đáng kể các artbook, và theo mình hiện nay có lẽ là nhiều hơn bất cứ nghệ sĩ thị giác nào khác ở Việt Nam rồi. Quyển sách lần này là artbook thứ 6 của anh Dũng Vô, và mình rất là háo hức được xem ảnh sẽ mang điều gì mới mẻ đến triển lãm và đến cuốn sách này. Cũng như lần triển lãm trước, anh Dũng chọn một không gian studio rộng lớn để trưng bày tác phẩm. Lần này anh cũng set up một khu vực sắp đặt ở trung tâm làm điểm nhấn và là nơi để người xem cảm nhận rõ hơn về ý tưởng chính. Trong khi đó, những tác phẩm khác được trình bày ở khổ lớn và bố trí khắp studio sao cho người xem có thể đi bộ vòng quanh và thưởng lãm ở nhiều góc độ khác nhau. Cái không gian triển lãm ở đây tạo cảm giác mơ màng và dễ chịu. Mình với đứa bạn đã dành nhiều thời gian đi vòng quanh, ngồi xuống chill uống nước, cùng ngắm nghía và bàn luận về nghệ thuật. Những tác phẩm ở đây được in hai mặt trên lụa. Đây thực sự là một thử thách đáng kể, nhất là khi in khổ lớn. Mình có nghe một bạn trong team sản xuất kể rằng trong quá trình thực hiện thì 1/3 tổng số lần in đã bị hư.
Sau khi mà ngắm nghía no nê những cái tác phẩm, in khổ lớn thì mình sẽ tiến lại và xem cái sản phẩm chính của ngày hôm nay, đó chính là cuốn Art Book Xuân Hạ Thu Đông. Cuốn sách này thì có 4 phiên bản bìa. Mới đầu thì mình thích hai cái bìa có hình chân dung close up rất là thơ, nhưng mà sau khi xem qua tổng thể quyển sách thì mình lại rất ấn tượng về những cái hình ảnh được chụp ở tỉnh Trà Vinh. Và lựa chọn bìa cuối cùng để mua á, của mình chính là cái bìa số 4, cái bìa mà có hai người mẫu chụp trong ngôi chùa Khmer. Rồi mình cũng hên bữa nay gặp anh Dũng Yoko ở ngay triển lãm luôn, nên là cũng được anh ký tên lên sách của tụi mình. Buổi tham quan triển lãm và ra mắt sách của anh Dũng Yoko đến đây là kết thúc. Dành chút thời gian rảnh giữa mùa nắng oi ả này của Sài Gòn để đi xem nghệ thuật thật là dễ chịu. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở video sau nhé.